Ngôi nhà này trong huyền không phi tinh gọi là Vượng Sơn Vượng Hướng. Diện tích 8.000m², địa chỉ là 1808, có 8 căn phòng, tượng trưng cho một việc đó chính là cung khôn, hậu đức tải vật. Âm dương căn biệt thự phải cân bằng. Chủ nhân căn biệt thự đã làm được điều đó. Xin chào tất cả quý vị và các bạn đang quay trở lại với kênh Khoa học Phong thủy cùng Master Kỳ. Và ngày hôm nay Mỹ Phương rất là vui khi được đồng hành với Master Kỳ đi tham quan tại khu biệt thự vườn tọa lạc tại thị trấn Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Và ngay lúc này đây, thầy Kỳ sẽ chia sẻ cho tất cả chúng ta về chủ nhân của ngôi biệt thự đặc biệt này. Chúng ta đang đứng trước một căn biệt thự của chị Huỳnh Duyên. Đó chính là một người thân thiết và được xem như chị em. Người trong nhà thì gọi là Kỳ tiên sinh, một cái tên rất là thân quen. Mỗi chuyện trong gia đình đều gọi Kỳ tới đây để tham dự. Và hôm nay rất là vui khi được quay lại ngôi nhà này và giới thiệu những điểm nổi bật về phong thủy về ngôi nhà. Thầy Kỳ ơi, khi mà nghe thầy chia sẻ như vậy á, thì Mỹ Phương đang rất tò mò là không biết là mối nhân duyên nào có thể kết nối thầy Kỳ với chị Duyên để chúng ta có một buổi tham quan đặc biệt như hôm nay không ạ? Cách đây 10 năm thì chị Duyên đến với Kỳ Trà, có nghĩa là tại vì mình làm về trà, chị mới nói rằng chị có một căn biệt thự ở Bà Rịa như thế này và mời mình đến, và từ đó về sau trở thành người như trong gia đình. Qua câu chuyện thì Mỹ Phương thấy là thầy Kỳ rất là am hiểu về ngôi biệt thự này. Vậy thì thầy có thể chia sẻ về thế đất phong thủy của căn này được không ạ? Căn biệt thự này rất là đặc biệt thưa các bạn. Thì trong huyền không phi tinh gọi là Vượng Sơn Vượng Hướng. Sơn thì quản nhân đinh, thủy thì quản tài. Thì quản nhân đinh chính là con người được bình an trong ngôi nhà này. Tài chính là đem tới tài lộc và sự may mắn trong việc tiếp xúc với người bên ngoài. Nên do đó chúng ta sẽ thấy rằng ngôi biệt thự này phía trước sẽ có nước và được bố trí một cái hồ nước nhỏ. Căn biệt thự này có diện tích 8.000m² và cái địa chỉ là 1808, và trong đây có 8 căn phòng. Số 8 này nó tượng trưng cho một việc đó chính là cung khôn. Nó tượng trưng cho sự bình an, bởi vì đất thì rộng rãi và chứa đựng tất cả, nên chúng ta có thể nghỉ dưỡng ở đây. Và trong dịch lý người ta là hậu đức tải vật, là tạo ra sự đức độ khi ở căn biệt thự này. Thưa quý vị, khi mà nghe thầy Kỳ chia sẻ kỹ càng như vậy thì Mỹ Phương đang rất là háo hức muốn được gặp chị Duyên ngay lúc này. Và bây giờ thầy Kỳ có thể dẫn em vào tham quan sơ căn biệt thự và gặp chị Duyên được không ạ? Vâng, bây giờ chúng ta hãy cùng nhau tham quan căn biệt thự này. Thầy Kỳ ơi, em thấy là cái hướng đi vô căn biệt thự này rất là thoáng đãng và dễ chịu, thì không biết là điều này nó có ý nghĩa gì đặc biệt không ạ? Thường á, một cái căn biệt thự hoặc ngôi nhà mà người xưa người ta nói là minh đường rộng lớn để đón sinh khí, nên do đó là sao luôn luôn phía sân nó phải rộng rãi để đón những luồng năng lượng tích cực vào ngôi nhà của mình. Và em thấy là cái khuôn viên, cái lối đi vào có rất nhiều là cây sung, thì không biết là cây sung nhiều ở trong một căn biệt thự như thế này thì sẽ mang cái lợi ích gì cho gia chủ ạ? Cây sung á, nó tượng trưng một việc là sự sung túc, nên chúng ta vào ngày Tết chúng đấy cầu vừa đủ xài rồi thêm có chùm sung ở trên cái bàn thờ thì đó là ước mong. Nên do chủ nhân này muốn sao nhà của mình luôn sung túc, may mắn và hạnh phúc, nên do trong cái khu vườn này rất là nhiều cây sung. Dạ. Em thấy bên này có cây lộc vừng đấy không? Cây lộc vừng đấy chứ để ra lộc đầy nhà của họ. Và có những cây si bên này tượng trưng như là sự thọ, trường thọ trong một ngôi nhà cho những người vào ngôi nhà này, bởi vì đó là khu biệt thự nghỉ dưỡng. Thầy Kỳ ơi, cho em hỏi là ngoài cây sung này với cây lộc vừng mà thầy có đề cập á, thì mình có nên trồng cây nào khác để mang lại nhiều lợi ích hơn cho gia chủ không ạ? Thật ra đối với một cái biệt thự nghỉ dưỡng như thế này, mini vậy, thì ngoài những cây hình tượng đó thì chúng ta có thể trồng cây xoài, cây mít, cây bưởi, cây vú sữa, và không ngoại trừ biệt thự này có. Bởi vì khi chúng ta đi làm việc mệt mỏi ở ngoài rồi, chúng ta quay về đây để chúng ta nghỉ ngơi, vợ chồng con gái cùng nhau ra đi hái trái cây đó, rồi họ trồng rau ở đây, họ cảm thấy khỏe mạnh hơn, họ thấy vui vẻ hơn. Và không những thế, chúng ta thấy rất là nhiều hoa trong vườn này, như hoa lan, thể hiện rằng chủ nhân ngôi nhà này rất là tinh tế trong mỹ thuật và rất là yêu cái đẹp, yêu thiên nhiên. Nên do đó là khi tới đây, không khí đây chúng ta cảm nhận ngay. Chúng ta không cần biết phong thủy là gì, nhưng mà chúng ta cảm thấy và trái tim chúng ta chạm được phong thủy, bởi vì chúng ta đang thư giãn.
họ đến đây họ cảm thấy hạnh phúc. Đó chính là phong thủy đem đến điều đó. Chứ phong thủy không phải là kiếm được nhiều tiền, là phong thủy ước gì được nấy. Phong thủy không phải là cái mà có sức mạnh vô hình. Nó chính là nghệ thuật sắp đặt người xưa. Và trong đó họ sắp đặt khu vườn này theo một trật tự phong thủy. Chào chị. Chào chị. Dạ, em giới thiệu với chị, đây chính là Mỹ Phương đi với em. Còn đây chính là chủ nhân xinh đẹp của căn biệt thự. Dạ. Chị Duyên. Dạ. Dạ. Mời hai em đi vào vậy. Dạ. Thưa quý vị, điều ấn tượng mà Mỹ Phương khi bước vào căn biệt thự của chị Duyên thì choáng ngợp bởi sự sang trọng và quý phái, đặc biệt là gia chủ của chúng ta ngày hôm nay. Và thầy Kỳ thấy như thế nào về việc mà chị Duyên bố trí về cách sắp xếp nội thất trong nhà này ạ? Thật ra như các bạn cũng biết thì hình như là cảm thấy khắp nơi là màu vàng. Cả chủ nhân cũng mặc áo màu vàng, ghế cũng màu vàng, đèn cũng ánh màu vàng. Vàng thuộc khí thổ, mà khí thổ chính là hành của vua. Bởi vì khí thổ dưỡng mộc, khí thổ hướng thủy, khí thổ chứa hỏa, khí thổ ẩn kim, nên khí thổ tượng trưng sự quyền lực, tính là nhà vua. Và khi chúng ta vào nơi này, chúng ta cảm thấy ấm cúng và quý phái là lẽ đương nhiên. Đây là một sự sắp đặt mà chủ nhân ngôi nhà này họ cảm giác như vậy và họ sắp đặt như thế thôi các bạn. Quả là một sự tinh tế phải không thầy? Dạ chị Duyên ơi, từ lúc mà em nghe anh Kỳ chia sẻ về căn biệt thự của mình á, thì em rất là ấn tượng với không gian ở nơi này. Và chị không biết là mình dành thời gian toàn bộ ở đây hay là mình chỉ để nghỉ ngơi thôi ạ? Chị hay xuống đây nghỉ ngơi ngày lễ hay là cuối tuần. Chị với các con chị hay tới đây. Chị Duyên ơi, em được biết là chị với lại thầy Kỳ rất là thân với nhau như anh em trong nhà luôn. Vậy thì khi mà mình xây dựng ngôi biệt thự này, thầy Kỳ góp ý cho mình một vài cái chi tiết phong thủy nào trong nhà? Có, thì có giúp cho chị nhiều thứ lắm. Dạ. Sở dĩ mà chị làm mấy cái này màu vàng là tại vì chị là mặn kim, thì Kỳ nó mặn kim sẽ hợp với cái thổ, mà thổ thì là màu vàng. Dạ. Thành ra chị hay nghiêng về màu vàng. Dạ. Thế còn ngoài sân vườn của mình thì thầy Kỳ đã tư vấn cho chị những việc bố trí như thế nào ạ? Ngoài sân vườn thì tí mấy em đi mấy em sẽ thấy nó có một cây cầu. Dạ. Và một cái nhà lá ở giữa vườn. Dạ. Để cho mình chơi đó. Dạ, em nghe chị nói em cũng rất là tò mò. Với một không gian ấm cúng như thế này á, thì chị thích nhất cái khoảng không nào trong ngôi nhà của mình ạ? Chị thích nhất là một tí chị mời mọi người ra chỗ cái bàn ghế mây, vì chị hay ngồi ăn cơm ở đằng sau nhà nè. Dạ. Bây giờ ngồi đó thì chị sẽ ngắm toàn khu vườn được. Dạ. Nó dễ chịu lắm. Dạ. Dạ. Và chị có chia sẻ với em là mình thường ghé đến căn biệt thự khi mà mình muốn thời gian để nghỉ ngơi và thư giãn. Vậy thì cái cảm giác của mình khi sống ở một căn biệt thự vườn mà nó có không gian xanh mát thoải mái như vậy, thì chị có thể chia sẻ một chút cảm giác của mình cho em và quý vị khán giả cùng nghe được không? Ở Sài Gòn nói chung sự ồn ào mấy em cũng biết rồi. Dạ. Về đây thì thấy nó bình yên hơn. Thưa quý vị, khi mà chúng ta có nhiều cái sự tấp nập và xô bồ trong cuộc sống thì việc chúng ta có một không gian để thư giãn và hít thở không khí trong lành của cây xanh cũng mang đến cho chúng ta một cái năng lượng thư thái. Về đây là coi như nạp năng lượng đó. Dạ vâng. Dạ. Thật ra 7 năm trước á, là anh có duyên với chị Duyên này, thì chị Duyên có mời về nhà để xem bố cục như thế nào và để chọn được cái nơi mà sắp xếp nó thích hợp. Thì anh vào đây anh thấy wow, đây là cái miếng đất mà ông trời đã tặng cho chị rồi, bởi vì mọi thứ nó bố cục tương đối hoàn chỉnh, chỉ cần chỉnh lại chút xíu là hoàn thiện và mỹ mãn. Nên do đó khi em vào cái phòng em cảm thấy dễ chịu lập tức, bởi vì đó chính là phong thủy. Chúng ta sẽ cảm nhận, chúng ta không thể nào mà chúng ta nói là phong thủy hình thù này hình thù kia được, mà chúng ta cảm nhận từ trái tim. Khi tới đây như vậy, vừa vào cái tự nhiên thấy thì duyên rất là xinh đẹp, toát lên vẻ rất là quý phái, đúng không ạ? Bởi vì đó chính là sao? Năng lượng cục đất này, địa linh sinh nhân kiệt, vùng đất sinh con người, tạo nên những năng lượng mà người ta vào đó người ta trở nên trẻ lại. Ví dụ như là em sẽ thấy rằng tại sao các đạo sĩ người ta lên núi người ta tu tập, bởi vì ta muốn bình an yên tĩnh. Nên tự nhiên nhớ câu thơ của
Nguyễn Bỉnh Khiêm. Ta dạy ta tìm nơi vắng vẻ, người khôn người đến chốn lao sao. Thu ăn măng trúc đông ăn giá, xuân tắm hồ sen hạ tắm ao. Chắc chị là nghĩ như vậy á. Bây giờ bắt đầu chị đi về một cái nơi gọi là yên tĩnh và tránh xa thị phi, tránh xa cái phố thị ồn ào đó, chị cảm thấy bình an, đúng không? Đúng vậy. Và sau 7 năm em nhìn chị hoàn toàn khác, không giống ngày xưa nữa. Cái khuôn mặt chị phúc hậu, rất là phúc hậu luôn, và toát lên vẻ gì mình mãn nguyện với cuộc sống này. Đó chính là phong thủy đem lại, nó vô hình nhưng có thật. Bạn bè chị ai tới đây cũng thích hết, ai tới đây cũng ở đây một ngày một đêm, ai cũng nói là ăn ngon ngủ ngon. Cái chỗ chị nói chị ngồi, chị nhìn ra chị cảm thấy hết khu vườn á, em cũng tới đó rồi, em cảm thấy rất là dễ chịu. Và ở đó tạo năng lượng trời đất thiên địa tương hợp. Trong thuyết tâm là con người là nhân nằm ở giữa, bị chi phối các nguồn năng lượng đó. Kỳ ơi, em mời cô đây đi một vòng nha. Vâng, được rồi chị, để em lo, em dẫn đi thăm. Dạ. Thầy Kỳ ơi, em thấy là ở các ngôi biệt thự thì người ta rất chú trọng về việc số ghế trên một bàn ăn, và đặc biệt là vị trí ngồi của gia chủ, thì không biết là điều này có ảnh hưởng đến phong thủy không ạ? Thật ra em sẽ thấy một điều rất là kỳ diệu ở ngôi nhà này. Em thử đếm số ghế này, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 cái ghế. Rồi em thấy là diện tích của miếng đất này là 8.000 m², và chưa hết nữa. Ở đây có 8 căn phòng. Địa chỉ ở đây là 1808. Khi chúng ta tối giản 1 cộng 8 là 9, 9 cộng 8 17, 1 cộng 7 cũng bằng 8, số 8. Có nghĩa là số 8 nó tượng trưng cho cung khôn, là nghỉ ngơi, là yên tĩnh. Trong dịch lý người ta nói đây chính là sự bình an. Khi chúng ta tới đây chúng ta cảm thấy rất là dễ chịu. Và em cũng nhìn thấy màu sắc đây cũng khá đặc biệt. Chúng ta sẽ cảm thấy rất là ấm cúng. Ánh đèn vàng đây làm chúng ta cảm thấy là như được nghỉ ngơi vậy đó, bởi vì màu vàng chính là khí thổ, mà khí thổ thì chứa tất cả các năng lượng ngũ hành khác. Nó có thể ẩn hỏa, chứa kim, dưỡng mộc và hướng thủy. Nên nó hành trung tâm, tượng trưng cho vua. Và em thấy là ở khu vực bàn ăn có thể nói là nơi mà cả gia đình sum họp lại nhiều nhất. Vậy thì mình sẽ chọn màu sắc như thế nào để có chất lượng bữa ăn tốt ạ? Thật ra ở trong một cái căn biệt thự thì có 3 nơi quan trọng nhất. Đó chính là cửa ra vào, thứ hai là bếp và phòng ăn như thế này, thứ ba chính là phòng ngủ. Và hôm nay chúng ta tới phòng ăn như thế này, em thấy 8 cái ghế đây, tượng trưng cho sự bình an. Đầu tiên là tâm tưởng sự thành. Người chủ nhân luôn luôn muốn rằng sự bình an cho gia đạo của mình, nên bố trí 8 cái ghế này. Chưa biết rằng phong thủy có được hay không, nhưng mà cái tâm của người chủ đã hướng tới việc đó. Chúng ta ăn cơm ở đây bởi vì nơi đây tạo ra sức khỏe cho cả gia đình, bởi vì tạo ra nguồn lương thực. Chúng ta ăn cơm đây, quay quần đây, rồi có một ánh đèn, chúng ta cảm thấy dễ chịu. Các em thử đếm ra trên này, cái đèn có mấy cái đèn ta? Đếm thử á, đếm thử á. Để em đếm thử nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cái này đèn thì nó dư ra một số rồi thầy. Mấy cái? Là số 9 ạ. Số 9. Em biết tại sao phải số 9 không? Bởi vì số 9 chính là Thái Dương. Mà số 9 á, trong bát quái người ta tượng trưng cho cung ly. Số 8 tượng trưng cho cung khôn. Ly với khôn á, người ta gọi là sao? Hỏa địa tấn. Hỏa địa tấn là long kiến tường trình chí tượng, tượng rồng hiện điềm lành. Thông tin của thầy đưa ra rất là hay và là thú vị. Và cái mà em đang muốn hỏi thầy ngay lập tức khi mà em quan sát cái không gian bếp này, đó là cầu thang thầy ạ. Cái cầu thang là nơi mà gia chủ khi thiết kế nhà cực kỳ quan tâm luôn. Thì thầy có thể giải thích một vài cái ý nghĩa của việc bố trí cầu thang của căn biệt thự này được không? Thật ra đối với một căn biệt thự hoặc căn nhà thì cầu thang hợp với lại không gian đó. Ví dụ như ở biệt thự này, nếu như không lầm thì số bước ở đây bậc cầu thang sẽ là số lẻ. Bởi vì số lẻ chính là dương, và hoạt động đó chính là hoạt động dương. Khi chúng ta bước là hoạt động dương, nên do đó tượng trưng cho sự sống, tượng trưng cho sự hoạt động. Và theo quan điểm thì chắc chắn cái tòa nhà, nếu chúng ta bước lên đây, cái bước cuối cùng của cầu thang này sẽ là chữ sinh. Bởi vì sinh lão bệnh tử, sinh lão bệnh tử, sinh lão bệnh tử, và chữ sinh là cuối cùng. Không lầm thì ngày xưa khi làm phong thủy ngôi nhà này thì số bước chân là 21 bước.
nên cuối cùng chính là chữ sinh. Dạ vâng, cảm ơn những chia sẻ rất là bổ ích của thầy ạ. Có một điều em cũng khá là ấn tượng, đó là thiết kế của căn nhà này rất là trang nhã và dễ chịu. Vậy thì không biết là cái sự nhẹ nhàng như thế này thì có ảnh hưởng đến vị thế của gia chủ không ạ? Thật ra cách trang trí đây là chúng ta đang cảm nhận phong thủy. Phong thủy chúng ta không có chạm được mà chúng ta cảm nhận thôi. Phong thủy chính là thông thoáng, tiện dụng và thẩm mỹ. Ở đây bố trí đúng với kiểu cách phong thủy, nhà cao cửa rộng, cửa ngoài rất là rộng, khi đi vào đón năng lượng tích cực. Rồi khi chúng ta vào đây thì mọi thứ nó bố trí theo một trật tự riêng của nó. Người ta dùng là kỹ thuật phong thủy, người ta tính toán. Và màu sắc ở đây, ví dụ màu vàng ở đây tượng trưng ấm cúng. Rồi tất cả những cái đường cong ở đây, sinh khí thì đi cong, sát khí thì đi thẳng. Nên những họa tiết và những đường cong trong ngôi nhà này người ta cảm thấy là dễ chịu. Các em sẽ thấy rằng ở các khách sạn lớn như là Sheraton hay là Caravelle, các cột nó tròn không à. Kiến trúc Nam Bộ hay kiến trúc Bắc Bộ, nhà ba gian, nhà rường thì đều là cột tròn hết. Bởi vì cột tròn tượng trưng cho sinh khí, và nhà này họ bố trí những cái đường cong như thế này. Vậy thầy cho em hỏi là yếu tố phong thủy nó phối hợp như thế nào tới toàn bộ căn biệt thự này ạ? Thực ra phong thủy dựa trên một thuyết gọi là thuyết tam tài thiên địa nhân. Thiên là cái chúng ta không quyết định được, mà vô tình định mệnh người chủ gia chủ này chọn được cục đất này. Địa mệnh là gì? Là chúng ta bố cục phong thủy, nhưng mệnh này là người ở trong đây họ phải thích nghi với những cái khoảng không này, và họ bố trí phong thủy đúng với kích thước, đúng với kiểu cách. Bạn thì không thấy thoải mái, nhưng đối với cô ấy thì thoải mái, bởi vì họ làm cho họ màu sắc họ chọn. Ví dụ ở đây em sẽ thấy màu vàng không? Bởi vì tượng trưng sự quý phái, và chủ nhân ở đây em sẽ thấy rất là quý phái, nhẹ nhàng trong lời nói và cử chỉ. Còn những người khác, ví dụ như họa sĩ đi, em sẽ thấy màu sắc rất nhiều trong căn nhà. Những người khác thì có thể là màu rất là sậm, màu tối, bởi vì mỗi người mỗi khác. Nhưng đối với họ là phong thủy, họ thích ứng trong cái nghề nghiệp của họ. Còn đây là nơi nghỉ dưỡng, như thế này gọi là thích hợp. Chúng ta vào, chúng ta cảm nhận được các năng lượng vô hình. Giống như nãy giờ em vào, em thấy là sao dễ chịu quá, sao mà thấy thoải mái quá, sao mà thấy nó đẹp quá, nó quý phái quá. Bởi vì sao? Đó chính là cảm nhận phong thủy của em. Dạ, em cảm ơn thầy. Cái chòi này nó nằm ở giữa trung tâm của miếng đất này, nó như là trái tim. Buổi sáng thì chúng ta có những bàn trà nhỏ để chúng ta thưởng thức, để chúng ta quên đi sự mệt mỏi hàng ngày. Ở đâu có thủy, nơi đó có sự sống, và nơi đó có tài lộc.